Rồi không ngoài dự đoán vẫn sẽ là những cái điểm phép bổ trợ khá là tương đồng với những cái ván trước. Trâu sẽ lấy cho mình đó là lá trắng và kiệt sức, còn phía bên kia thì vẫn là tốc biến và thiêu đốt đến từ Tiểu Bảo. Phép bổ trợ thì ổ lộn điểm ngọc tái tổ hợp thì tương tự nhau, cưỡi rồng vàng di chuyển ra khu vực đường giữa đó là Trâu, còn phía bên kia chắc là bộ ngoại trang, ôi không, vẫn là chân long kiếm đến từ Tiểu Bảo luôn. Anh ta đã thay đổi cái bộ ngoại trang của mình rồi, cả hai lấy skin rất giống nhau ở trong cái loạt trận này. Trâu thì đang dụ đối phương đang khiêu khích như cũ đó, Trâu quyết định vẫn không dùng tốc biến. Đây là trận đấu thứ hai của Trâu ở tại bản này và vẫn sẽ không sử dụng tốc biến, tức là khả năng outplay và tạo đột biến của Trâu sẽ giảm đi, nhưng thay vào đó thì anh ta tăng thêm cái khả năng phòng ngự trong những pha mà đối phương all in. Với kiệt sức và lá trắng thì nếu như sử dụng đúng thời điểm thì nó gần như là vô hiệu hóa một cái lượng sát thương rất lớn ở thời điểm cấp 6 của đối phương. Nếu như không muốn nói rằng bạn chắc là chỉ nhận cái thời gian CC ở trên không mà thôi, lượng sát thương sẽ rất hạn chế. Rồi hai bên chào hỏi nhau bằng những cái tình huống đâm kiếm vào váy áo của nhau. Ui, trúng rồi nè, bất lập dập giỏ, nhưng mà Tiểu Bảo cảm giác sẽ không đâm được. Tôi nghĩ như anh ta sẽ đâm Huy vào con lính nó sớm hơn so với Trâu, nhưng mà cái độ chuẩn xác những cái tình huống đâm kiếm lốc xoáy đồ các thứ của Tiểu Bảo nó tương đối là chất lượng nha. Tiểu Bảo đang có lợi máu hơn, cả hai đều lốc trúng cú đầu tiên của mình. Trâu lốc cú đầu rất là nhạy cảm, cú hai cũng vẫn rất nhạy cảm, tiến lên tiếp tục chinh phục và lấy một lượng máu lớn. Ở trong trận đấu đầu tiên của mình ở bảng đấu này thì Trâu cũng có được lợi thế sớm trước Artifact. Trâu pha đâm quy tầm tối đa, Trâu đang thi đấu cực kỳ tự tin. Rồi có lốc, Trâu tiếp cận, ôi lốc hụt đến từ Trâu. Tiểu Bảo đang cơ hội dành cho Tiểu Bảo. Tiểu Bảo không có bất kỳ một cái sai lầm nào cả. Rất đáng tiếc, pha đó mà lốc trúng là coi như là nắm quyền kiểm soát thế trận sớm luôn rồi. Mà Trâu lốc hơi đáng ý của đối phương một tí, chắc là tính đối phương di chuyển lên cánh trên. Trâu bây giờ đang lỗ hơn về máu, đang phải lui về. Rồi đợt lính đang khá là gần vào trụ của Tiểu Bảo. Cấp độ 3, nếu như Trâu làm tốt, Trâu sẽ là người đạt được cấp độ 3 trước hơn. Anh ta có thể đừng 20 hoặc đúc tùy vào cái cách lên điểm đến từ Trâu. Nhưng nãy giờ thì Tiểu Bảo có những cái khoảng cách mà anh ta tiếp cận khá là ổn nha. Đẩy thiêu đốt đến từ Tiểu Bảo luôn. Tốc biến của anh ta còn đã cháu đến từ Trâu, kiệt sức đến từ Trâu, phía bên kia còn tốc biến đến từ Tiểu Bảo, và đó là điểm hào gục solo kill rất dễ dàng dành cho người chơi 2 triệu thông thạo Yasuo. Tình huống xử lý mà Tiểu Bảo thậm chí là còn không cần dùng tới cái lợi thế tốc biến của mình trong pha lao lên và có được điểm hạ gục, có một lợi thế rất là lớn. Và cái pha chiến công đầu này cộng với cái chỉ số lính đang có được lần về nhà đầu tiên Tiểu Bảo ra sẽ có một cái lợi thế cực kỳ lớn. Còn Trâu sẽ phải cố gắng giải quyết nhanh cái đợt lính này, sau đó anh ta cũng phải bê về để tránh việc bị đối phương ao đồ quá nhiều sau lần về đầu tiên. Ôi hai kg kìa, ôi chắc cũ thế này sao mà thua được đây, với quá nhiều những cái lợi thế mà Tiểu Bảo đang được sở hữu. Cái điểm hạ gục vừa rồi của Tiểu Bảo là điểm hạ gục trước phút thứ 7, anh ta cần phải có được thêm một điểm hạ gục nữa mới giành được cho mình đó chiến thắng. Và sau phút thứ 7 thì cái điểm hạ gục đầu nó cũng không quan trọng nữa, kiểu là như vậy. Thì đây sẽ trong những cái điểm bất lợi dành cho Trâu khi mà anh ta đang thua khá là nhiều về cái lượng kinh tế nha. Để coi lần về nhà này sau khoảng chừng 11 chỉ số lính được gia tăng thêm thì Trâu quyết định là gia tăng thêm cho mình đó khả năng tấn công bằng một thanh dao găm. Tuy nhiên sẽ có một cái khoảng thời điểm khá là dài Trâu thua hẳn phép bổ trợ, Tiểu Bảo sẽ hồi lại cái thiêu đốt của mình và anh ta vẫn còn đang cầm cái tốc biến ở cấp 6. Tôi nghĩ rằng chắc chắn 100% Tiểu Bảo sẽ all in ở thời điểm cấp 6 để tận dụng lợi thế tốc biến. Tại vì đêm dài lắm mộng, anh ta có thể gặp khó khăn về mặt chỉ số lính với cái lối chơi và hai phép bổ trợ phòng ngự của Trâu. Thì sẽ không bất ngờ nếu như ở thời điểm chuẩn bị lên 6, Tiểu Bảo sẽ dấn lên rất là cao, tìm cách để chơi tới luôn ngay thời điểm có được trăn trối. Hơn cấp độ nữa, hơn lợi thế và kinh nghiệm giúp cho Tiểu Bảo đang nắm được cho mình đó những cái lợi thế nhất định. Thì cái vấn đề mà Tiểu Bảo cần phải cân nhắc đó chính là những cái tình huống ôn của anh ta, thì tránh ôn vào trong trụ ở cái lượng máu lớn đến từ Trâu, bởi vì Trâu lúc nào cũng sẽ sẵn sàng một cái phép trợ kiệt sức, thì lúc đó cái lượng sát thương sẽ bị giảm đi rất là nhiều. Để coi tình huống xử lý tiếp theo sẽ như thế nào. Trâu bây giờ đang gặp bất lợi rồi. Nhiều sát thương quá, vừa rồi Tiểu Bảo có một pha lướt lên quy trúng rất nhiều sát thương. Rồi pha chặn lốc,
khá nhạy cảm của Trâu. Và Tiểu Bảo chuẩn bị 6 rồi. Rồi 6 lao lên liền. Có lốc. Đối phương chưa có phép hỗ trợ, không từng gió luôn. Trâu là người lập trúng. Chưa vào, Tiểu Bảo cũng đáp trả bằng một tình huống đâm quy. Sát thương vẫn sẽ là có. Với hai cái khiên Doran thì giúp cho Tiểu Bảo có rất là nhiều những cái lợi thế trong những cái tình huống trao đổi chiêu thức. Lượng máu của anh ta lúc nào cũng sẽ cố gắng được phục hồi đủ đầy, thì đó sẽ là một trong những cái điểm bất lợi khác nữa của Trâu. Lướt lên đâm một cái, chém một cái, tiếp tục là lợi thế về máu thuộc về cho Tiểu Bảo. Rất lợi về máu. Trâu lướt lên để đồng thời né lốc, tiếp cận xe, ăn được xe. Vẫn đang chờ 6. Rồi, đúng 6 nhưng mà lượng máu này đi rất khó. Trâu quyết định lướt lên. Tiểu Bảo lướt về, lướt tới, vẫn đang cầm lốc, căn cấu sẽ được sử dụng và có thể sẽ là chiến thắng dành cho Tiểu Bảo. Đã chặn được bậc, Tiểu Bảo lướt ra, anh ta quay ngược trở lại và lao vào trụ chém. Đó là một thắng lợi rất gọn gàng của Tiểu Bảo. Mặc dù cú AoE Blast vừa rồi nó không gây đam, nhưng mà với những cái lợi thế trước đó Tiểu Bảo đã được tích tụ thì anh ta rất dễ dàng cho pha solo kill Trâu ở